mới an lành, hạnh phúc và nhiều sức khỏe. Vâng, kính thưa quý vị, trong không khí tưng bừng của cả nước chào đón kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, mùng 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2020, và cả nước cũng đang chào đón một mùa xuân mới rộn ràng, vui tươi, xuân Canh Tý 2020. Chỉ còn vài tiếng nữa thôi thì chúng ta sẽ cùng chào đón thời khắc thiêng liêng giao thừa, lại một mùa xuân mới lại về trên khắp quê hương Việt Nam. Thay mặt cho những người thực hiện chương trình, kính chúc quý vị một mùa xuân an lành, hạnh phúc và một năm mới an khang, thịnh vượng. Thưa quý vị, với ý nghĩa đặc biệt trên và trong thời khắc thiêng liêng này, được sự cho phép của huyện ủy, Ủy ban Nhân dân huyện Chư Sê, chương trình sẽ góp phần tạo không khí vui tươi, phấn khởi, cổ vũ, động viên nhân dân tích cực tham gia xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, góp phần nâng cao đời sống văn hóa tinh thần của người dân tại địa phương. Vâng, kính thưa quý vị, đến tham dự chương trình tối đêm nay, chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu sự hiện diện của quý vị đại biểu, quý vị khách quý. Xin được trân trọng giới thiệu ông Nguyễn Hồng Hà, tỉnh ủy viên, bí thư huyện ủy, chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện. Xin được trân trọng giới thiệu ông Nguyễn Dũng, tỉnh ủy viên, giám đốc Sở Tài chính. Xin được trân trọng giới thiệu ông Lê Đình Huấn, phó bí thư thường trực huyện ủy. Xin được trân trọng giới thiệu ông Nguyễn Hồng Linh, phó bí thư huyện ủy, chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện. Xin được trân trọng giới thiệu ông Nguyễn Hữu Tâm, phó chủ tịch thường trực Ủy ban Nhân dân huyện. Xin được trân trọng giới thiệu bà Cà Bui Họ Bờ Lê, phó chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện. Chúng tôi cũng xin được trân trọng giới thiệu sự hiện diện của các ban ngành, đoàn thể, đài truyền thanh, truyền hình đã đến đưa tin về sự kiện này, và đông đảo bà con nhân dân trong huyện cũng đến tham gia. Đề nghị chúng ta nhiệt liệt chào mừng. Kính thưa quý vị, và hy vọng rằng chương trình nghệ thuật tối ngày hôm nay sẽ mang lại cho quý vị khán giả một không khí thật phấn khởi, rộn ràng và vui tươi, để chúng ta cùng tận hưởng cái Tết cổ truyền thật đầy đủ và trọn vẹn nhất, thưa quý vị. Sau đây xin được trân trọng kính mời tất cả quý vị chúng ta cùng thưởng thức chương trình nghệ thuật đặc biệt. Kính thưa toàn thể quý vị thân mến, xuân là mùa của đất trời, xuân của lòng người hòa quyện với nhau, tạo nên một mùa xuân của cuộc sống. Vạn vật sinh sôi, cây trái tươi tốt, và như một sự trùng hợp ngẫu nhiên, Đảng ta do Chủ tịch Hồ Chí Minh sáng lập và rèn luyện được chính thức thành lập vào ngày 3 tháng 2 năm 1930, cũng đúng vào dịp mùa xuân. Với sức sống mãnh liệt, 90 năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng và Bác Hồ kính yêu, dân tộc ta đã làm nên những mùa xuân rực rỡ. Vâng, và kính thưa quý vị, sau đây chúng tôi xin mời quý vị cùng đến ngay với chương trình đêm nay. Thưa quý vị, mùa xuân đang tràn ngập khắp nơi, khi mà người nhà đang quây quần bên nhau, đúng không ạ? Và chúng ta hãy dành cho nhau những thời khắc vui vẻ nhất. Bên cạnh đó là những câu chúc tốt đẹp nhất. Còn gì tuyệt vời hơn là những giai điệu ngay lúc này. Mở đầu chương trình, mời quý vị cùng đến ngay với các ca khúc Việt Nam Ngày Mới, Thơ Tình Của Núi, Sắc Xuân và Nhớ Ơn Bác Hồ, qua phần biểu diễn của Y Quang, Phương Thanh, Siêu Trường, Lan Anh, Vũ Hào, Thanh Vinh, Hải Yến cùng tốp múa Phụ Họa. Xin mời tất cả quý vị chúng ta cùng thưởng thức.